chủ đề Khát vọng tuổi trẻ. Thank you.
Mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng, tạo hóa cho họ bằng quyền không ai có thể xâm phạm được. Trong những quyền ấy có quyền được sống, quyền tự do và quyền nhu cầu hạnh phúc. Lời Đức Hữu ấy ở căn bản tuyên ngôn độc lập năm 1776 của nước Mỹ suy luận ra câu ấy có ý nghĩa là dân tộc trên thế giới đều sinh ra bình đẳng, dân tộc nào cũng có quyền sống, quyền sung sướng và quyền tự do. Thời lượng tham gia thi đấu của đoàn Hải Nam Liên Hữu quận 5 là 8 phút 23, đủ thời lượng.